하지 않아 나를 붙잡아줬으면 해 눈물 뚝뚝 흘리며 내게 전화를 걸어 Sweet and spring break coupling 늦은 밤날 위에 꽃을 사다 온 롬직한 너도 여름밤의 설렘도 처음으로 돌릴 Rosie đã quay trở lại rồi đây. Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn một make up look vô cùng phù hợp để đi chơi 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, cũng như là rất phù hợp với không khí mùa hè đang đến nhé. Mình sẽ bắt đầu trước với lông mày. Ở đây có bạn nào gặp khó khăn với việc kẻ lông mày không? Thì giơ tay lên, bởi vì chúng ta cùng hội cùng thuyền rồi. Mình sẽ kẻ lông mày một cách tự nhiên nhất thôi, bởi vì lông mày của mình thì nó cũng đã đậm màu sẵn rồi. Mình chỉ kẻ nó thêm khuôn thôi. Mình sẽ sử dụng màu cam sữa để làm nền cho lớp đánh mắt đầu tiên nhé. Đến mình sử dụng màu cam đất để tán ở bầu mắt. Tất nhiên mình sẽ đánh thấp hơn và đánh đều tay hơn. Mình sử dụng màu cam đỏ để đánh ở phần đuôi mắt cũng như phần mí dưới, tạo chiều sâu cho mắt. Để đôi mắt thêm lung linh hơn thì mình sử dụng màu cam nhũ từ bảng Etude House UC3 để làm đôi mắt thêm nổi bật. Mình sẽ đánh ở phần giữa bầu mắt nhé. Mình sẽ sử dụng kẻ mắt chì của Luxury để kẻ ở phần lòng trong, để giúp cho đôi mắt thêm sâu cũng như là tự nhiên. Mình chọn lông mi giả phong cách tự nhiên để phù hợp với make up look lần này. Đừng quên bấm mi và trải mascara nhé. Các bạn nên trải mascara ở mi dưới nữa để cho đôi mắt thêm phần cuốn hút hơn. Mới khai sáng ra được em kem lót vô cùng yêu thích đến từ nhà Uphill. Đây là em kem lót Baby Tone Up Cream với tone là màu hồng, nhưng mà khi lên da thì sẽ khiến cho da mình đều màu hơn, và đấy là một điều mình rất cần đến từ kem lót đấy. Tiếp đến thì mình sử dụng em kem nền đến từ nhà Catrice. Em này là HD Liquid Cover, giúp cho mình có một lớp nền vừa bóng và không quá lì. Các bạn sử dụng Beauty Blender hoặc cọ cũng được để có thể tán đều lớp nền nhé. Mình sẽ sử dụng em che khuyết điểm siêu yêu thích của mình đến từ nhà The Same để có thể che phủ quầng thâm và các nốt thâm mụn. Dù là trang điểm tự nhiên nhưng mình vẫn muốn khuôn mặt thêm phần thon gọn hơn. Vì vậy mình đã ăn gian hơn một chút. Đó chính là mình sử dụng contour của City Color để có thể có khuôn mặt được như ưng ý.
Thay vì contour bằng nét liền thì mình sẽ sử dụng nét đích, và như thế nó sẽ dễ tán hơn. Cũng như là mình contour ở các vị trí phần sống mũi, hai bên má và xương quai hàm cũng như là phần trán. Mình sử dụng cọ Retechnics để tán đều lớp contour ra. Nếu như bạn nào đang lo lắng lớp nền của mình sẽ trôi theo mồ hôi bởi vì mùa hè quá nóng lực, thì mình sẽ gợi ý cho các bạn phương pháp baking. Đây là một phương pháp không chỉ giúp giữ lớp nền lâu trôi mà còn giúp cho lớp nền thực sự đẹp và mịn như các chị phương Tây ấy. Khi đợi 15 phút thì các bạn sử dụng cọ phủi để phủi hết các lớp phấn thừa đi nhé. Để khóa lại lớp nền, mình sử dụng em phấn phủ siêu yêu thích của mình đến từ nhà Innisfree để có thể giữ cho lớp nền lâu trôi. Các bạn nghĩ mình sẽ sử dụng em 3CE để đánh môi đúng không? Nhưng không phải đâu. Mình sẽ chấm nhẹ em ấy ở phần dưới mắt, nhưng chỉ một đốm nhỏ thôi nhá. Và mình sẽ sử dụng em ấy để tán đều ra này, làm phấn má. Sẽ trang điểm má hơn một chút nữa với phấn màu cam đào. Đừng quên highlight cho khuôn mặt để khuôn mặt bừng sáng dưới ánh sáng mặt trời nhé. Như mình còn thiếu một cái gì đấy thì phải. À đúng rồi, son môi. Hôm nay mình sẽ mix hai màu, đó chính là màu Pumpkin của Lancôme và màu Forever and Always của Miracle Apple. Đây là màu phiên bản được collab với chị Chloe Nguyễn. Đầu tiên thì mình sẽ tán một ít Lancôme ở phần lòng môi, tán đều ra cả môi nhé. Sau đó thì mình sẽ sử dụng em Miracle Apple để có thể đánh ở phần lòng môi. Đánh hai màu son sẽ giúp cho phần lòng môi thêm tự nhiên hơn và khiến cho make up look phù hợp với chủ đề hơn. Mình sử dụng son bóng để khiến cho đôi môi thêm căng tràn sức sống hơn. Và ta-da! Make up look của chúng ta đã hoàn thành rồi. Các bạn có thấy tự tin khi mà sử dụng make up look lần này không? Các bạn hãy coi như đây là một clip gợi ý nho nhỏ để có thể đi chơi và thật xinh đẹp trong ngày 30 tháng 4 và 1 tháng 5 nhé. Các bạn đã xem hết clip của mình. Tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye!